Xin chào tất cả mọi người. Chắc hẳn là ai ở đây cũng biết là trong cuộc sống hàng ngày thì âm nhạc là một thứ không thể thiếu đối với mọi chúng ta. Và mặc dù tiếp xúc với nó hàng ngày, thế nhưng mà mọi người rất là ít khi chia sẻ những cái suy nghĩ hay là những cái quan điểm của mình về âm nhạc. Và thực ra thì cái ảnh hưởng của âm nhạc nó rất là đa dạng và phong phú. Thế nên hôm nay thì mình sẽ nêu cái cảm nhận của mình về âm nhạc dựa trên những cái góc nhìn khác của một người nghe nhạc bình thường. Đầu tiên thì cần phải định nghĩa như thế nào là âm nhạc. Cho tôi biết là em hiểu như thế nào về âm nhạc. À, dạ, âm nhạc là một thứ âm thanh. Thế còn được tạo nên từ các loại nhạc cụ. Ok. Thế còn bạn, âm nhạc là sự sống. Không những thế, âm nhạc còn là một thứ rất là quan trọng đối với mỗi chúng ta. Và ngoài ra nó còn là một nguồn cảm hứng của tất cả mọi người. Như các bạn có thể thấy đấy, thì có rất là nhiều cách để định nghĩa về âm nhạc. Và bởi vì một phần thì nó cũng là một thứ quá quen thuộc đối với chúng ta. Và hầu hết thì tất cả mọi người đều có xu hướng xem âm nhạc như là một cái gì đấy khá là trừu tượng, chứ không cần phải định nghĩa một cách rõ ràng về nó. Thực ra thì theo mình ấy, thì mọi người nên hình dung âm nhạc như là một món quà của tạo hóa ban tặng rồi. Và mỗi người thì sẽ đón nhận cái món quà đấy bằng những cách khác nhau. Có người tìm đến âm nhạc như một cách để thư giãn sau những quãng thời gian mệt mỏi. Có người thì coi nó như những người bạn trong lúc làm việc. Và nó cũng có thể kết nối mọi người lại với nhau nếu như họ có cùng điểm chung trong âm nhạc. Và chính vì đón nhận nó, thế nên là mọi người cũng sẽ bị tác động trở lại bởi âm nhạc mà chúng ta nghe hàng ngày. Cái tác động đấy có thể là tốt, thì như tớ vừa nêu ở trên đấy. Nhưng ngược lại, nó cũng có thể là tác động xấu. Âm nhạc đôi khi biến chúng ta trở thành một con người hoàn toàn khác bằng cách thay đổi tâm lý của chúng ta. Thế nhưng tóm lại thì cái lợi của âm nhạc mang lại lúc nào nó cũng lớn hơn và không hề khó để nhận ra điều đấy. Ra thì cái tác động của âm nhạc đôi khi nó cũng sinh ra nhiều cái sự nhìn nhận khác nhau của mỗi người. Và đây cũng chính là cái nội dung mà tớ muốn đề cập trong cái vlog này. Tức là thế nào? Chúng ta có quyền được thưởng thức âm nhạc, không ai cấm. Thế nhưng bên cạnh đó thì bạn cũng phải ý thức được trách nhiệm của bản thân khi mà bạn đánh giá về âm nhạc và những thứ liên quan đến nó. Một ví dụ cho cái vấn đề này đấy chính là từ trước đến nay thì có hàng tá phốt tin tức hay là những cái vụ giật gân liên quan đến những nghệ sĩ âm nhạc, những ca sĩ ở trên mạng xã hội. Điều này thì chắc là ai cũng biết và ai cũng nghe rồi. Và cái điều đặc biệt đấy chính là cái yếu tố chính để quyết định và tác động trực tiếp đến vấn đề này chính là những người nghe nhạc như chúng ta thôi. Tại sao mình lại nói như vậy? Bởi vì mỗi nghệ sĩ hoạt động về âm nhạc thì cho dù họ có đa dạng, cho dù họ có nổi tiếng, họ có hoạt động về nhiều lĩnh vực khác, thì cái cốt lõi của họ vẫn là âm nhạc. Và cái lượng fan hâm mộ chính của họ, đấy là những người thích âm nhạc của họ, thì sẽ góp phần, đóng góp và định hình những cái hình ảnh mà họ đi, tùy theo việc những cái fan hâm mộ đấy họ có sự nhìn nhận đúng đắn về âm nhạc hay không. Một cái ví dụ cụ thể, BTS. Không biết mình lấy cái ví dụ này nó có bị xem là trẻ trâu không nhỉ? Thực ra thì như các bạn đã biết, BTS là một nhóm nhạc có một cái sức ảnh hưởng rất là lớn và độ nổi tiếng cực kỳ kinh khủng. Thế nhưng họ vẫn có hàng tá anti-fan và những cái lời chỉ trích trái chiều dành cho họ thì cũng khá là nhiều. Thế nhưng tại sao họ vẫn tiếp tục nổi tiếng và tiếp tục tiến xa như vậy? Thì còn cái gì nữa? Bởi vì fan của bọn nó đông hơn. Vậy thì tại sao mọi người lại thích họ? Thằng này hỏi ngu. Mày thấy bọn nó đẹp trai không? Đấy chính tao cũng thèm đéo chịu được nữa. Đã thế đó, bọn nó còn ngầu kiểu phong cách thể hiện các thứ. Hôm trước tao có đi concert. Có rất là nhiều cái sự giải thích cho điều này. Ví dụ như là BTS là một nhóm nhạc có bề ngoài gây sự chú ý và âm nhạc của họ thì nó bốc, nó ảnh hưởng đến nhiều cái sự tiếp nhận của giới trẻ. Sự thật thì đúng là như vậy. BTS là một boy band có sự nổi bật từ vẻ bề ngoài, ngoại hình và những cái cách thể hiện của họ. Thế nhưng mà có sự thật đấy là cái điều mà mang tất cả mọi người đến với BTS và làm tất cả mọi người thích BTS thì đấy chính là âm nhạc. Và đây cũng chính là cái xuất phát điểm của họ, những cái mà họ giỏi nhất. Bằng chứng cho điều này đấy chính là hàng loạt các cái giải thưởng về âm nhạc mà họ đạt được và tất cả những cái thành tích nhạc số mà họ có. Các bạn có thể Google để kiểm chứng những thông tin trên. Hay ví dụ đâu xa cho mất thời gian, Sơn Tùng. Từ đấy có thể thấy rằng là cái mức độ ảnh hưởng cực lớn từ cái việc mà mọi người tiếp nhận âm nhạc
và đánh giá về nó. Tất nhiên thì điều này cũng phụ thuộc vào những nghệ sĩ, đấy là âm nhạc của họ có thực sự chất lượng hay không. Và không chỉ riêng âm nhạc thôi đâu, tất cả những cái lĩnh vực khác thì khi bạn hâm mộ hay là khi bạn thích một ai đấy thì chắc chắn là bạn phải thích họ từ những cái lĩnh vực mà họ giỏi nhất. Từ các cái ví dụ trên thì có thể thấy là cái mấu chốt của vấn đề ở đây không phải là bạn định nghĩa sai hay đúng về âm nhạc, mà chính là cái cách mà bạn nhìn nhận nó như thế nào và bạn đánh giá nó ra làm sao. Âm nhạc là một món quà của tạo hóa ban tặng và chúng ta đều có quyền đón nhận nó. Vậy tại sao lại không đón nhận một cách sâu sắc và đúng nghĩa nhất?